Hello, xin chào các bạn đã trở lại với channel của mình và mình là MC Okariyuki đây. Ở trong video này mình xin chia sẻ với các bạn vị trí cũng như thành tựu ẩn và cách đánh bại con boss có tên là Linh Chủ Đêm Sương ở trong Genshin này nha. Thì con boss này xuất hiện ở phiên bản 6.1. Hiện tại thì ở phiên bản này nó cũng đã xuất hiện ở trong ảo cảnh hiểm ác, cũng như là trong tương lai sẽ xuất hiện ở La Hoàng và nhà hát nữa. Thành ra là trong video này mình sẽ cố gắng chia sẻ những điều mà chúng ta cần phải biết về cơ chế cũng như cách đánh bại con boss này một cách tối ưu và hiệu quả nhất có thể nha. Anh em thấy video này có gì thiếu sót thì đừng quên chia sẻ ở phần bình luận để mọi người cùng biết nha. Và nếu thấy video này hay hoặc hữu ích thì đừng quên like, share, subscribe kênh để đón xem nhiều nội dung mới trong tương lai. Đến với phần vị trí của con boss Linh Chủ Đêm Sương thì con boss này nó nằm ở khu vực đó là đảo Hishi ở vùng đất Northcry. Anh em cần phải làm nhiệm vụ để mà mở khóa được cái khu vực Northcry này nha. Vị trí thì mình cũng sẽ trình chiếu anh em ở vị trí trong video. Anh em chỉ cần đến cái điểm dịch chuyển mà mình đã trình chiếu và anh em dịch chuyển tới đó là sẽ gặp được con boss. Con boss Linh Chủ Đêm Sương này mình sẽ gọi vắn tắt ở trong video đó là con ngựa nha, bởi vì con boss có hình dạng khá là giống con ngựa ấy. Còn anh em hiểu qua thành con ngựa móng đỏ là chết kênh luôn á nha. Rồi, ok, đến với phần cơ chế của con boss thì con boss sẽ có hai trạng thái chiến đấu. Khi bước vào trận đấu với con boss thì con boss sẽ ở trong trạng thái đó là ngựa trắng. Ở trong trạng thái này thì kỹ năng hoặc là các đòn đánh của con boss sẽ là gây sát thương vật lý. Các kỹ năng của con boss nhìn chung là những kỹ năng đánh tầm gần. Kháng nguyên tố là 10% với tất cả các loại nguyên tố, bao gồm luôn cả kháng vật lý. Anh em nhìn chung sẽ cần tập trung gây nhiều sát thương nhất cho con boss ở trong trạng thái này. Trong trường hợp đội hình mình ít hồi máu hoặc là tạo khiên thì chúng ta sẽ cố gắng né một số kỹ năng của con boss. Anh em chú ý cho mình đoạn này nha. Đó là khi con boss sau một thời gian nó ở trong trạng thái ngựa trắng thì nó sẽ biến mất, hoặc là gọi là tàn hình cũng được, trong một thời gian ngắn. Sau đó nó sẽ thình lình xuất hiện ngay ở giữa trung tâm bản đồ. Rồi vài giây sau đó nó sẽ vào trạng thái đó là ngựa đen. Thì anh em lưu ý cho mình ở cái đoạn đó là khi con boss xuất hiện cái trạng thái nó tàn hình á, thì anh em sẽ phải xác định rõ là con boss nó sẽ dịch chuyển vào trong trung tâm bản đồ. Và trong khoảng thời gian này anh em vẫn có thể gây sát thương con boss ở trong trạng thái ngựa trắng trước khi mà con boss nó vào trạng thái ngựa đen. Lưu ý thứ hai đó là ngay khi con boss rơi vào trạng thái ngựa đen thì nó sẽ tung ra cái kỹ năng gây sát thương bằng tia sáng liên tục ở trên mặt đất, có cái phạm vi hình chữ nhật và mật độ sát thương gây ra là liên tục, hơi khó để né tránh. Sau khi nó thực hiện các cái tia sáng gây sát thương thì đòn cuối cùng nó sẽ tạo ra một vụ nổ gây sát thương xung quanh. Anh em có thể dùng kỹ năng lướt để né tránh hoặc là sử dụng hoạt ảnh kỹ năng nộ để né cái sát thương này. Còn nếu không thì anh em phải canh thời điểm mà né, bởi vì kỹ năng này nhìn chung nó gây sát thương liên tục và hơi khó để né tránh ấy. Sát thương cũng tương đối là cao nữa. Điều thứ ba mà chúng ta cần phải biết đến đó là ở trong trạng thái ngựa đen thì con boss sẽ kháng tất cả nguyên tố 130%. Vâng, anh em nghe không nhầm đâu. Kháng 130% cho tất cả các nguyên tố. Ở trong Genshin đã có cái khái niệm gọi là lạm phát HP, lạm phát máu. Và bây giờ chúng ta sẽ có luôn khái niệm được gọi là lạm phát kháng nguyên tố của con quái. Ngoài ra thì con boss sẽ xuất hiện một bộ đếm năng lượng ở góc tay phải của thanh máu con boss. Và cái bộ đếm năng lượng này có chức năng đó là nó sẽ ghi nhận lại toàn bộ các loại sát thương mà con boss nhận phải khi ở trong trạng thái ngựa đen. Nếu như tổng sát thương nguyên tố nào cao nhất trong 50 lần gây sát thương thì nó sẽ miễn nhiễm sát thương đó luôn. Đồng thời nó sẽ gắn ấn nguyên tố mà nó miễn nhiễm lên người bản thân. Nói cho dễ hình dung thì nó sẽ làm biến bản thân mình sẽ trở thành một con slime, tự bản thân mình kháng miễn nhiễm sát thương nguyên tố đó, cũng như là nó gắn luôn ấn nguyên tố đó lên trên người. Và điều này xảy ra khi tổng lượng sát thương hỏa nhận phải là nhiều nhất trong số các loại sát thương. Lưu ý thứ tư cho mình điều này đó là có 3 loại sát thương. Khi mà anh em gây sát thương vào con boss nhiều nhất thì
Ba loại sát thương này sẽ biến con boss từ trạng thái ngựa đen thành trạng thái ngựa trắng, tức là nó sẽ không có kháng hoặc là miễn nhiễm sát thương một nguyên tố nào đó. Ba loại sát thương đó là: thứ nhất đó là sát thương nguyệt, ví dụ như nguyệt điện cảm, nguyệt xum xuê, hoặc là các loại sát thương khác trong tương lai liên quan tới nguyệt. Sát thương thứ hai đó là sát thương vật lý. Sát thương thứ ba đó là khi chúng ta gắn ấn nguyên tố mà không gây sát thương, ví dụ như trường hợp của kỹ năng E của Barbara, hay là kỹ năng nguyên tố của Xingqiu, hay là của Nilo. Những kỹ năng này sẽ giúp làm đầy thanh năng lượng, cũng được tính vào trong 50 lần gây sát thương. Tuy nhiên, nó sẽ không được tính vào tổng lượng sát thương gây ra để mà con ngựa có thể miễn nhiễm nguyên tố đó. Ở trong phần này thì mình cũng sẽ trả lời cho một câu hỏi khá là phổ biến, được nhiều bạn viewer trong kênh hỏi mình trực tiếp. Và trong video này thì mình sẽ trả lời một cách trực tiếp luôn cho anh em nha. Để anh em nếu mà gặp phải vấn đề này thì anh em cũng sẽ có cái kinh nghiệm mình xử lý. Đó là câu hỏi: tại sao team Nefer vẫn bị kháng sát thương nguyệt xum xuê? Thì để trả lời cho câu hỏi này thì chúng ta sẽ phải đi vào cái phần cơ chế của con boss ngựa ở trong trạng thái ngựa đen nha. Khi con boss vào cơ chế ngựa đen thì nó sẽ ghi nhận lại tất cả các loại sát thương. Tổng loại sát thương nào cao nhất thì nó sẽ kháng cái loại sát thương nguyên tố đó. Ở trong team của Nefer thì chúng ta sẽ có 3 loại sát thương. Sát thương thứ nhất là sát thương đến từ nguyệt xum xuê, tức là sát thương của Nefer. Sát thương thứ hai đó là sát thương của các nhân vật gây ra sát thương thảo, hoặc là sát thương của hạt nhân xum xuê. Sát thương thứ ba đó là sát thương đến từ nhân vật hệ thủy. Lý do mà con quái có thể kháng được sát thương của nguyệt xum xuê đó là đến từ việc bạn để cho con quái nó nhận sát thương thảo quá nhiều hơn so với lại sát thương của nguyệt xum xuê. Ví dụ như là bạn để cho hạt nhân thảo nổ rồi kết hợp với lại các nhân vật gây sát thương thảo nhiều, thì nó sẽ dẫn đến việc là sát thương của nguyệt xum xuê nó bị gọi là bé hơn so với lại sát thương của thảo, dẫn đến con quái sẽ kháng thảo. Mà sát thương của nguyệt xum xuê cũng là sát thương thảo, nên thành ra nó cũng sẽ miễn nhiễm luôn sát thương của nguyệt xum xuê. Đây là lý do. Và cách giải quyết rất là đơn giản, đó là bạn hãy cố gắng combo làm sao cho hạn chế cái sát thương thảo gây ra là nhiều nhất. Thế là bạn có thể gây sát thương nguyệt xum xuê thoải mái và khiến cho con boss đưa vào trạng thái ngựa trắng nha. Ở phần này thì mình xin chia sẻ các cái cách đánh bại con boss một cách dễ dàng nha. Thì cách thứ nhất đó là chúng ta sẽ sử dụng sát thương nguyệt để mà làm đầy thanh năng lượng nhanh cho con boss. Một lần gây sát thương nguyệt sẽ bằng 6 lần gây sát thương nguyên tố khác. Thành ra là sát thương nguyên tố nguyệt khá là có lợi thế trong việc làm đầy thanh năng lượng của con boss này và phá mech của con boss này một cách nhanh chóng. Chúng ta chỉ có một lưu ý nhỏ, đó là chúng ta hãy cố gắng là làm sao để cho tổng lượng sát thương của nguyệt gây ra là nhiều nhất trong đội hình khi con boss vào trạng thái đó là ngựa đen nha. Ngoài ra thì chúng ta có thể sử dụng các nhân vật có đòn đánh thường gây sát thương vật lý, hoặc là có kỹ năng gây sát thương vật lý, miễn là các cái kỹ năng hoặc là đòn đánh thường này có thể gây ra nhiều lần sát thương vật lý, nhiều nhất có thể, càng nhiều càng tốt, thì chúng ta có thể phá mech của con quái này một cách nhanh chóng. Cách thứ hai đó chính là chúng ta sẽ sử dụng những nhân vật có cái kỹ năng hoặc là đòn đánh thường gây sát thương nhiều lần liên tục. Ở trong con boss này thì chúng ta chỉ cần gây 50 lần sát thương là chúng ta có thể phá con mech của con boss, hoặc là nói chính xác hơn đó là làm đầy thanh năng lượng của con boss. Ví dụ như trong trường hợp ở cách thứ nhất thì chúng ta sẽ sử dụng nhân vật Zhongli hoặc là Sang Linh để đánh thường. Những nhân vật này có cái đòn đánh thường thứ tư, nó gây ra rất là nhiều lần sát thương vật lý. Thành ra là mình sẽ sử dụng những nhân vật này đứng sân gây sát thương vật lý và nó làm đầy năng lượng một cách rất là nhanh chóng. Thêm vào đó thì chúng ta có thể sử dụng một số trang bị giúp hỗ trợ gia tăng số lần gây sát thương lên người con quái. Ví dụ như những vũ khí tăng tốc độ đánh ở dòng phụ, hay là những vũ khí ví dụ như là cây thương lưu nguyệt châm hoặc là cây cung sắc xanh. Đây là những vũ khí có thể hỗ trợ việc phá mech của con quái này khá là nhanh chóng. Ngoài ra thì như mình đã nói ở phía trước video á, thì mình cũng có thể sử dụng những nhân vật có khả năng cấp cái ấn nguyên tố mà không gây sát thương. Một trường hợp khác mà mình nghĩ anh em có thể dễ dàng áp dụng được để đánh bại con boss này, đó là chúng ta sẽ tận dụng cơ chế của con boss. Nó sẽ gắn ấn lên người bản thân nó khi nó chịu sát thương nguyên tố đó nhiều nhất.
Thì để tận dụng cơ chế này thì mình sẽ lấy một ví dụ trong video này. Ở đây thì khi mà con boss nó rơi vào trạng thái ngựa đen thì mình sẽ để cho Furina nó gây sát thương thủy, khiến cho con boss nó sẽ gắn ấn thủy lên trên người. Và rồi sau đó mình sẽ chỉ cần sử dụng nhân vật đó là Xiangling và Alexino để gây sát thương. Vì cái phương pháp này có khá là nhiều biến thể ở đội hình cũng như là sự đa dạng rất là nhiều, nên mình nghĩ rằng là anh em có thể theo dõi ở trên các cái showcase hoặc là các cái video hướng dẫn cách đánh con boss này, thì người ta sẽ chỉ cho anh em nhiều đội hình khác nhau. Còn ở trong này thì mình chỉ một cách đơn giản ngắn gọn thôi. Cách thứ ba đó là chúng ta sẽ sử dụng một số nhân vật đặc biệt. Ở đây thì mình sẽ đưa ra hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất đó là chúng ta sẽ sử dụng nhân vật đó là Lan Yan hoặc là nhà lửa hành hệ phong kết hợp với là bộ vũ khí tế lễ. Ở đây thì chúng ta cũng nên cân nhắc là nên build lượng nạp cao cho hai nhân vật này để mà hai nhân vật có thể sử dụng kỹ năng nộ. Lý giải cho việc sử dụng hai nhân vật này đó là bởi vì kỹ năng của nhân vật gây rất là nhiều lần sát thương. Ngoài ra thì hai nhân vật này còn tạo ra phản ứng khuếch tán, và sát thương phản ứng khuếch tán cũng được tính vào tổng số lần gây sát thương của con boss. Nên thành ra là khi sử dụng kỹ năng nguyên tố 2 lần của hai nhân vật này, khi mà khuếch tán một nguyên tố nào đó thì hai nhân vật này rất là dễ làm đầy cái thanh năng lượng của con boss. Trường hợp thứ hai đó là chúng ta sẽ kết hợp nhân vật là Zhongli hoặc là Xiangling kết hợp với lại một nhân vật có khả năng chuyển hóa đòn đánh thường thành đòn đánh nguyên tố, ví dụ như là Trong Dung hoặc là Bennett C6 hoặc là Dori. Chúng ta cũng có thể thay thế Zhongli Xiangling thành một nhân vật khác cũng được, nhưng bạn phải có sự tính toán về mặt sát thương cũng như là cái thời gian để mà phá cái cơ chế của con quái nhanh nhất có thể. Cách số 4 đó là chúng ta sẽ sử dụng sát thương được tạo ra từ phản ứng. Thì các loại sát thương được tạo ra từ phản ứng có thể để kể đến, ví dụ như là từ thiêu đốt nè, từ điện cảm, từ quá tải, hay thậm chí là đến từ hạt nhân xung xuê. Các cái loại phản ứng này vẫn sẽ được tính vào 50 lần gây sát thương cho con boss, thành ra chúng ta sẽ cố gắng tận dụng. Ví dụ như trong video này thì mình sẽ sử dụng sát thương điện cảm để mà con boss nó rơi vào cái trạng thái gọi là kháng lôi trước. Sau đó mình sẽ chỉ cần sử dụng cái sát thương thảo để gây sát thương kết hợp với lại sát thương của Sinh Chiêu hệ thủy. Cách số 5 đó là chúng ta sẽ kết hợp lại các cái phương án lại với nhau. Để mà sử dụng cách số 5 này thì chúng ta cần phải hiểu rõ cơ chế của con boss cũng như là hiểu rõ 4 cách làm ở trước đó, từ đó mà chúng ta có thể kết hợp chúng lại với nhau. Thì ở ví dụ như trong video này thì ở đội hình này thì mình sẽ sử dụng thiêu đốt bao gồm là Nahida và Bennett, khiến cho con boss nó rơi vào 50 lần gây sát thương sớm nhất có thể. Trong khi đó mình sẽ sử dụng kỹ năng của Citadeli để mà con Citadeli nó gây sát thương to nhất trong đội hình, để mà con boss nó sẽ gắn ấn nguyên tố băng. Nếu như bạn không tính toán một cách hợp lý về mặt sát thương thì nó sẽ khiến cho con boss sẽ gắn ấn hỏa thay vì gắn ấn băng nha. Ở đây thì chúng ta có một cái thành tựu ẩn, đó là khi đánh bại con boss linh chủ đêm sương này ở trong tình trạng chưa chuyển hóa nguyên tố thì chúng ta sẽ nhận được một thành tựu có tên là chòm sao mắc kẹt. Nếu như bạn thấy cái video này có gì thiếu sót thì cũng đừng quên chia sẻ dưới phần bình luận để mình và các bạn khác cũng biết nha. Ngoài ra thì mình cũng sẽ bổ sung một số video ở góc phải hoặc là ở phần đoạn này ở video để anh em có thể tiện theo dõi hoặc là cập nhật thông tin mới về con boss này cũng như là một số thông tin liên quan khác. Giờ thì chào mọi người, hẹn mọi người ở video sau. See you.